more side effects or sickness from. Bố Minh nói thêm cái phần bật rời da cam này là chính cái đơn vị bố Minh ở là cái đơn vị mà dân đồng 75 đó, là ở trong thời gian suốt khoảng gần 1 năm. Tức là sau khi Mỹ nó thả cái chất độc da cam đó thì bố Minh tàu bố Minh vô nó nằm để mà đánh nhau vì cận, thì cho tới ngày hôm nay bố Minh không có bị gì hết rồi. Bản thân bố Minh ở trong đó. He says from personal experience, he after American poured on one of the villages, he had to, as a Navy unit, they had to sell in to fight when after they dropped the Agent Orange, and he said he has no side effects, so he doesn't think it's really that as bad as the communist period. Do you look at me? Nothing happened. Yeah. You look good. Okay. What was life like in Vietnam after the fall of Saigon when the communists were in power, compared to growing up around Americans? Sau khi bị cộng chiếm Sài Gòn, đời sống giống sao? Có khác gì khi bố mình lớn lên không? Thì nói với nó là nó giống như nó thay nó khác 100%, giống như là giống nãy bố mình nói là ngày và đêm, không thể nào giống nhau được hết. He said it was 100% different. It was like night and day after the fall of Saigon. Like it was. Tức là coi như trước kia muốn ăn cái gì mình ăn. Bây giờ sau này không có tiền để ăn, không đủ quần áo để mặc, bệnh không có thuốc, muốn đi làm không có job làm, và mỗi người phải coi như là đi lên rừng để mà là lao động thôi. He said before the fall of Saigon, if you want to eat anything, you can eat it because you have the money. If you didn't have the money, you can find a job to get the money to eat. After the fall of Saigon, there was no money at all. They didn't have money for food, for clothes, for medicine. If you're sick, you know, you can survive. You're lucky. If not, then you just die. And if you wanted to get money, you had to go work with the communists in the jungles and clean up the after effects of the war. Nói thêm chút xíu, bổ túc thêm. Bây giờ thì nó khác. Bây giờ là tại vì nó phải thay đổi, là do người Việt mình nó qua Mỹ này gửi tiền về cho thân nhân có tiền. Còn trước đó, tức là từ năm 75 cho đến năm 85, khoảng 10 năm đó đó, thì nói là cái người giàu nhất và cái người nghèo nhất á, và coi như là cái người mà nghèo nhất, nó tóm lại là nó lấy cái người mà giàu nhất. Thí dụ như cái người đó có 10 đồng, rồi cái người này chỉ có 1 đồng thôi, thì nó lấy cái người đó lấy hết 10 đồng, đem cái người giàu xuống bằng cái người nghèo, tức là mọi người đều nghèo bằng nhau hết. He says it's different now because of the overseas Vietnamese. They send back money for their relatives still in Vietnam. So, people nowadays aren't as bad off as they were in 75. But from the period of 1975 to 1985, they took all the rich people, and took away all their money, their possessions, and everything. His example was say there was one person who has $10 and one person has $1. They will bring the person with $10 down to $1 and just, if you starve, you starve. There's no more class. They're more social classes. Nó như thế này nè, tức là ví dụ như bây giờ cái người này giàu, có tiền, nó lấy hết cái tiền người này, không phải nó cho người nghèo đó, mà nó đem ra ngoài Bắc cho những cái tụi mà cán bộ của nó. He said, chứ không phải là cho mấy người nghèo ở đây. For the rich people that they took money from, they did not give it to the poor. They just brought it back to Hanoi to give it to their soldiers, their officials, and their government. They didn't give money to the people at all. So they didn't balance the classes by taking $10 and the person who had 1 now had 5 and the person who had 10 had 5. Instead, they lowered the standard of living to the lowest common denominator, and then the rest of the money went to the soldiers, the officials, the government. You want to translate that? Sure. Nó chỉ hỏi là nó không có lấy để bằng ra cho người. No. Nếu mà nó đem lấy cái tiền của người giàu cho người nghèo bằng người nghèo, thì như vậy á là người dân không nghe lời. Mà nói như thế này nè,
Tức là cái người giàu làm cho người giàu nghèo, và cái người nghèo tất cả đói bằng nhau hết. Và khi đói rồi á, lúc đó nó biểu mình làm cái gì mình phải làm cái đó, tại vì nếu mình không làm không có cơm ăn. It was a form of control, because if you took the money from the rich and gave it to the poor and balanced it out, the communists think that they can't control them, like they won't listen to the government or anything. But if you made everyone poor, and you can have some control over them, like if you don't listen to me, I won't give you food to eat. So if everyone's poor, then you have to rely on the government. Nếu ai nghèo và phải nghe lời người được. Right. Nó là như vậy đó, cộng sản là như vậy đó. Yeah, that's how communists are. Yeah. What did you think of the fact that they acted that way when during the war they were claiming that they were trying to unify Vietnam and make life better for everyone? Bọn mình nghĩ khi Việt Cộng nó đánh á, nó nói là nó sẽ giải phóng Việt Nam, nó làm cuộc sống cho giàu Việt Nam là được thay đổi. Thay đổi. Nhưng mà bây giờ nó làm vậy cho ai cũng nghèo hết. Bố mình nghĩ sao? Cái chủ trương của cộng sản là nói như thế này, là nếu bây giờ nói như thế này, bây giờ nếu bố mình cho con ăn no, bố mình kêu con đi ra ngoài nhổ cỏ, con không làm. Con phải đói, con không có cơm ăn. Nó bây giờ mày muốn ăn cơm, mày phải ra mà nhổ cỏ. Mày nhổ cỏ xong này hoàng, tao mới cho mày ăn cơm. Có nghĩa là khi mà đói là mình chỉ làm đó thôi, mình không còn có cái ý tưởng là chống lại nó nữa. Lúc đó là coi như là nó nói cái gì mình cũng phải nghe hết. Nhưng mà nó nói là Việt Cộng nó sẽ... Nó nói như vậy thì nói cho nàng hiểu là cái ông Gorbachev ông nói á, là cộng sản á, những người nào nãy mình nói câu nói là ông nói á, là những người thanh niên như thế này nè, ở cái tuổi này nè, mà không theo cộng sản á, là người ngu. Nhưng mà ở cái tuổi 40, 50 như rồi đó, mà còn nghe lời cộng sản á, là những người đó không có cái brand. Tức là nó cũng không có ai nói láo bằng cộng sản hết. So that's how he feels about what they said and what they did after. He also said, Gorbachev, the Russian leader, president, he said, this one quote, if you're young and you don't go to communists, you're dumb. But if you're 40 and you still are with communists, you don't have a brain at all. Because he lied. Yeah. You know, he lied. Yeah, that's how the communists are. They're just liars. That's how. Yeah. Mà nói nó điển hình bố Minh không có nói người khác, không nói ai. Bố Minh nè, bố Minh bị nè. Đó, bố Minh biết nè. Đó. Bố Minh biết, chính bố Minh biết nè. Là bản thân bố Minh đó. Nếu mà bố Minh mà không nghe lời Việt Cộng á, thì về này bố Minh ở bên Mỹ lâu rồi, cũng nghe lời nó. Mà bố Minh phải ở bên Việt Nam bao nhiêu năm trời mới qua, mới làm mà sau này mới qua. Tức là nó nói nghĩa là cái gì mình cũng nghe. Ba con là một trong những người bị Việt Cộng dụ, cái gì cũng làm. Nó nói hả, mình chỉ cần mình đi làm cho nó, không cần lương, chỉ cần cơm thôi. Tất cả vì dân tộc, vì đất nước. Nhưng mà thực ra không có gì trọ trên đó. Nó nói láo lắm. Yeah, he just continues saying how they lied, like how they manipulate him and his family, including my dad. Like he said, they said to them, if you work for us, we'll give you food. You don't need money. You don't need anything else. You just need food. But they still had to find ways to find food. Like if they get food, it wasn't enough. Bây giờ thì nó đỡ rồi. Tức là bây giờ cộng sản bây giờ thì nó nhẹ rồi. Tại sao phải không? Tại vì bây giờ còn có một mình Việt Nam, Cuba, North Korea and Chinese. Cho nên nó bây giờ nó thả ra cho người dân đi làm có tiền. He said it's better now because communists are slowly falling apart. Like I heard, Cuba, North Korea, China, and Vietnam are the only communist countries left. So they had to release some control and let their civilians. Nó vẫn control mình, nhưng mà mình đừng chống nó thôi. Nó cho mình đi làm có tiền. They still have some control, but just don't rebel against them, and you can do whatever. Để nói thêm cái rõ cho nó hiểu là như thế, con nói thử cho nó hiểu vậy.